Hello, xin chào tất cả mọi người. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giải bài LeetCode số 78, Subset. Đây sẽ là một bài liên quan tới đệ quy backtracking. Trong bài này, mình có một mảnh num chứa những con số không trùng lặp nhau. Có nghĩa là mình sẽ không bao giờ thấy 2 số 1, hoặc là 2 số 2, hoặc là một số bất kỳ nào bị lặp lại. Và mình phải trả về tập hợp con, hoặc nói cách khác là mình phải trả về tất cả các subset cho mảnh num. Subset hay là tập hợp con sẽ được tạo thành như thế nào? Mình lấy ví dụ một mảnh num chứa 3 số 1, 2, 3. Vậy thì mảng rộng sẽ là một subset, hoặc chính bản thân cái mảng này cũng là subset của chính nó, hoặc mình chỉ lấy số 1 và số 3 thì mình sẽ được một subset mới, hoặc cách khác mình không lấy số 3, mình lấy số 1, số 2 cũng tạo ra một cái subset mới. Với bài này ở cách brute force thì mình sẽ dùng đệ quy backtracking, và cách đó cũng đủ để mình có thể pass hết tất cả test case. Vậy thì bây giờ mình sẽ đi vào cách giải thôi. Mảng nums của mình sẽ chứa 3 số 1, 2 và 3. Subset hiện tại của mình đang là một mảng rỗng. Mình có con chữ i, thì con chữ i của mình sẽ ở ô đầu tiên có giá trị là 1. Bây giờ mình sẽ bắt đầu vẽ decision tree. Tại ô đầu tiên có giá trị 1, mình sẽ có hai sự lựa chọn. Hoặc là mình bỏ qua và thì cái mảng mình vẫn là mảng rỗng. Hoặc mình chọn bao gồm chứa giá trị 1. Về lúc này subset của mình sẽ chứa giá trị 1. Lúc này mình sẽ tăng y lên. Thì y của mình đang ở ô có giá trị là 2. Thì mình cũng sẽ tiếp tục có hai sự lựa chọn. Hoặc là mình không bao gồm số 2, thì ở đây vẫn sẽ là một cái mảng rỗng. Hoặc là mình chọn bao gồm số 2. Ở bên này cũng vậy. Hoặc là mình không bao gồm số 2 thì mảng của mình vẫn chứa giá trị 1. Hoặc là mình bao gồm số 2 thì cái subset của mình sẽ chứa 1 và 2. Tiếp tục mình tăng y lên thì mình cũng có hai sự lựa chọn. Hoặc là không bao gồm 3, hoặc là mình bao gồm 3. Ở đây cũng vậy. Hoặc là mình không bao gồm 3 thì mình có một số 2. Hoặc là mình bao gồm 3 sẽ có số 2 và số 3. Tương tự, hoặc là mình chỉ có một số 1. Hoặc là tập hợp con của mình sẽ chứa số 1 và số 3. Và cuối cùng mình sẽ có tập hợp con 1, 2. Hoặc mình bao gồm số 3. Vậy thì subset của mình sẽ là 1, 2, 3. Nó sẽ chứa tất cả các phần tử trong mảng num ban đầu. Mình tăng y lên thì y của mình đã vượt ra ngoài mảng num. Thì đó chính là cái base case của mình. Mình không đi tiếp nữa. Hiện cuối cùng chính là tất cả các subset mà mình phải trả về. Mình chỉ việc thêm những tập hợp con này vô mảng result và mình trả về result. Đây là decision tree để mình có thể hình dung được hàm backtrack của mình gọi như thế nào và mình tạo những tập hợp con như thế nào. Và trên thực tế thì hàm backtrack của mình sẽ đi theo một hướng trước. Tuy nhiên nó đi theo hướng bên trái, nó sẽ không bao gồm phần tử tại i. Thì cho tới khi nào nó gặp base case thì tại đây nó sẽ backtrack, nó quay lại cái điểm gần nhất và nó sẽ đi theo hướng khác là bao gồm phần tử tại i. Thì tại đây nó cũng là base case, nó sẽ backtrack lại node ở trên, và node ở trên nó backtrack lại node ở trên nữa, thì node trên nữa, và tại node này nó có thể tiếp tục đi theo một nhánh khác. Thì đó chính là backtracking. Mình phân tích độ phức tạp, time complexity. Với hàm backtracking thì thời gian thực thi sẽ bằng tổng số node ở trong decision tree này, thì nó sẽ gần bằng 2 mũ n cộng 1. Thì 2 mũ n cộng 1 có nghĩa là 2 mũ n nhân với lại 2. Thì 2 là hằng số, mình có thể bỏ số 2 này. Tuy nhiên thì trong bài này mình phải tạo ra bản sao cho tất cả các subset để mình thêm vô mảng kết quả, nên mình có 2 mũ n subset. Với một subset nó sẽ có độ dài là n, nên đây sẽ là thời gian để mình copy hết tất cả các subset vô cái mảng kết quả. Tóm gọn lại, với backtracking nó sẽ chạy trong 2 mũ n, và khi mình copy tất cả các subset vô mảng kết quả nó sẽ tốn 2 mũ n nhân n, và mình có thể rút gọn lại thành 2 mũ n nhân n. Mình có space complexity. Với hàm backtracking thì space complexity sẽ là độ sâu của decision tree, thì nó sẽ gần bằng n. Và đồng thời mình cần phải cấp thêm không gian bộ nhớ cho tất cả các subset, nên nó sẽ là 2 mũ n nhân n. Vậy thì rút gọn lại, space complexity sẽ là 2 mũ n nhân với lại n. Không để các bạn đợi lâu nữa, bây giờ mình đi vô phần code thôi. Đầu tiên thì mình có hai mảng result và subset. Thì result sẽ chứa tất cả các tập hợp con để mình trả về, và subset sẽ là cái tập hợp con hiện tại của mình. Tiếp đó mình đi định nghĩa hàm đệ quy backtrack, thì mình sẽ có con chọn i. Mình gọi hàm backtrack từ vị trí 0. Thì hàm backtrack của mình sẽ thêm tất cả các subset vô mảng kết quả, vô result. Nên là cuối cùng mình chỉ việc trả về result. Ok, bây giờ mình đi định nghĩa hàm đệ quy thôi.
Nếu như y của mình vượt ra khỏi mảng num thì mình sẽ dừng bằng cách là mình return. Ở đây mình sẽ có hai sự lựa chọn, hoặc là mình bao gồm phần tử tại i, include, hoặc là mình skip, mình không bao gồm phần tử tại i. Nếu như mình bao gồm phần tử tại i, có nghĩa là mình thêm phần tử tại i vô subset của mình. Subset.append num i. Và tiếp đó mình sẽ gọi backtrack tại vị trí tiếp theo, chính là tại i cộng 1. Lựa chọn thứ hai, mình bỏ qua num i. Tại vì mình không bao gồm num size thì mình phải bỏ nó ra, có nghĩa là mình pop ra. Thì ở đây có nghĩa là mình pop từ phần tử cuối cùng. Tại vì mình vừa append có nghĩa là mình thêm phần tử num i tại vị trí cuối cùng. Thì tại đây thì mình sẽ lấy phần tử cuối cùng đó ra, cũng đồng nghĩa với việc là mình lấy num i ra. Thì lúc này trong subset của mình không có phần tử num i, mình sẽ gọi backtrack tại vị trí tiếp theo, chính là backtrack tại i cộng 1. Và cuối cùng thì mình chỉ việc return. Tuy nhiên ở đây mình thiếu một thứ, đó là mình chưa thêm subset vô mảng kết quả. Mình sẽ thêm khi nào? Thì khi mà nó gặp base case thì mình sẽ thêm subset vô result của mình. Thì mình lưu ý là ở đây mình phải tạo ra một cái mảng mới. Thì ở đây có nghĩa là mình tạo ra một bản sao của mảng subset và mình thêm nó vô res. Tại sao ở đây mình tạo ra một bản sao? Tại vì hàm subset của mình nó sẽ thay đổi, nên là mình phải tạo ra một bản sao. Thì nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Ok, thì đó sẽ là toàn bộ phần code của mình. Mình cũng có một cách khác, nó sẽ gọn hơn một chút. Thay vì subset của mình là một biến toàn cục, thì lúc này subset của mình sẽ là một tham số. Lúc đầu thì mình sẽ truyền subset là một mảng rỗng. Và ở đây, thay vì là subset append num i, thì mình sẽ thay bằng subset cộng với lại num tại i. Và dưới này thì mình vẫn sẽ giữ nguyên subset, tại vì mình không bao gồm phần tử num tại i. Ok, thì bây giờ mình sẽ chạy thử nhé. Như mình đã nói hồi nãy, time complexity sẽ là of 2 mũ n nhân với lại n. Và space complexity cũng sẽ là 2 mũ n nhân với lại n. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về LeetCode thì có thể cân nhắc channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.